chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Crochet. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc áo ghi lê với họa tiết sọc caro xương rồng như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì trước khi mà bắt đầu móc, mình sẽ nói về các bước để móc một chiếc áo ghi lê với họa tiết sọc caro xương rồng như thế này để các bạn sẽ dễ hình dung hơn trong quá trình móc. Thì đầu tiên đó là bước thứ nhất, các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình mặt thứ nhất. Bước thứ hai đó là các bạn sẽ móc lên cho mình mặt thứ hai. Sau đó đến bước thứ ba đó là các bạn sẽ nối hai mặt thứ nhất và mặt thứ hai này lại với nhau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ nối hai phần vai trước, sau đó thì các bạn sẽ nối hai phần rì nằm ở hai bên của chiếc áo. Và tiếp theo đó đến bước thứ tư đó là các bạn sẽ móc hai phần viền nách cho mình. Và cuối cùng bước thứ năm đó là các bạn sẽ móc phần viền của áo. Thì như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo ghi lê với họa tiết sọc caro xương rồng như thế này rồi. Thì để móc họa tiết này không bị dư mũi và thiếu mũi thì mình gọi tổng số mũi mà các bạn có sau khi móc phần viền áo là một số A. Thì A cần phải thỏa mãn điều kiện đó là A phải bằng một số B chia hết cho 4 và cộng thêm cho 3. Thì ở đây mình chọn con số B là 68, là một số chia hết cho 4 và cộng thêm cho 3 sẽ ra được 71. Như vậy sau khi mà các bạn móc xong phần viền áo thì tổng số mũi mà các bạn có sẽ là 71. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu hướng dẫn các bạn móc cụ thể. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len Ella. Và để móc được một chiếc áo ghi lê với họa tiết sọc caro thì các bạn cần phải có 5 cuộn với hai màu khác nhau như thế này. Thì để dễ gọi tên trong quá trình móc thì mình sẽ gọi 3 cuộn nằm ở phía bên trái là màu thứ nhất và 2 cuộn nằm ở phía bên phải là màu thứ hai. Và kim móc ở đây mình sử dụng có độ dày đó là 4mm. Thì bước đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng màu thứ nhất và các bạn sẽ móc phần mặt thứ nhất cho chiếc áo. Thì để móc mặt thứ nhất trước hết đó là các bạn sẽ bước vào móc phần viền áo cho mình. Thì để móc được phần viền áo, đầu tiên đó là các bạn sẽ dùng màu thứ nhất này và các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau khi mà các bạn đã lấy xong mũi đầu tiên rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên cho mình tổng cộng là 15 mũi móc xích. 1 2 Sau khi mà các bạn đã gài lên đủ cho mình 15 mũi móc xích rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc xích đầu tiên và đâm vào chân móc thứ hai này và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đến chân móc thứ hai cũng như vậy. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết dòng thứ nhất. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 15 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai. Và để móc dòng thứ hai, đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại và đâm vào chân móc đầu tiên của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào sợi len nào thì các bạn hãy nhìn cấu tạo của mỗi chân mũi là gồm có hai sợi len đang vào nhau và tạo thành hình chữ V như thế này. Một sợi len thì nằm ở phía bên dưới, còn một sợi len thì nằm ở phía bên trên. Thì ở dòng thứ hai này các bạn sẽ đâm vào sợi len nằm ở phía bên dưới của chân mũi thứ nhất là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đến chân móc thứ hai cũng như vậy, các bạn cũng sẽ đâm vào sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mũi móc đơn tiếp theo. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết dòng thứ hai. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai, tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 15 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Thì ở dòng thứ ba này các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Đó là đầu tiên các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại và đâm vào chân móc đầu tiên của sợi len nằm ở phía bên dưới, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đến chân móc thứ hai cũng như vậy. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ ba. Và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi các bạn sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 71.
Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 15 chân mũi. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 71 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 71 rồi thì các bạn đã móc xong phần viền cho mặt thứ nhất. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân dưới cho mặt thứ nhất. Và các bạn sẽ vừa chuyển qua móc phần thân dưới và vừa đổi màu len cho mình. Và cụ thể cách đổi màu len sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi cuối cùng của phần viền. Sau đó thì các bạn sẽ lấy màu thứ hai này và các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau khi mà các bạn đã lấy xong mũi đầu tiên rồi thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng của phần viền của màu thứ nhất. Và sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Và mỗi một dòng của phần viền thì tương ứng với lại một chân mũi. Thì đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ 71. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên của màu thứ hai qua chân mũi của màu thứ nhất như thế này. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ dùng màu thứ hai và móc lên cho mình phần thân dưới. Và đối với màu thứ nhất thì các bạn sẽ lồng vào màu thứ hai trong quá trình móc. Và cụ thể cách móc dòng thứ nhất của phần thân dưới sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ hai là nằm ở đây, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đến chân mũi thứ ba cũng như vậy. Sau đó thì các bạn lại móc lên cho mình một mũi móc xích và các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân móc, đó là chân móc thứ tư. Tiếp tục các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ năm và móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào hai chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình hai mũi móc kép trên hai chân móc. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là các bạn sẽ đâm vào 3 chân móc và móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép trên 3 chân móc. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích và bỏ qua cho mình một chân móc. Tiếp tục đâm vào 3 chân móc kế tiếp và móc liên tục cho mình 3 mũi móc kép tiếp theo. Và như khi nãy mình đã nói, trong quá trình móc thì các bạn sẽ nẹp cái sợi len của màu thứ nhất này vào các chân mũi của màu thứ hai. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ nhất và còn lại một chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ nhất và còn lại một chân móc cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi màu len cho mình. Đó là các bạn sẽ đổi sang màu len thứ nhất. Và để đổi sang màu len thứ nhất, đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân mũi cuối cùng này. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua một lần như thế này. Và thay vì các bạn dùng sợi len của màu thứ hai kéo qua thêm một lần nữa thì các bạn sẽ thay thế bằng sợi len của màu thứ nhất là nằm ở đây. Và các bạn sẽ dùng sợi len của màu thứ nhất này và kéo qua hai đầu len này cho mình. Và như vậy là các bạn đã đổi màu len thành công rồi. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ dùng màu thứ nhất để móc lên dòng thứ hai cho mình. Và cách móc dòng thứ hai sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 4 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Và trong quá trình móc thì các bạn sẽ nẹp cái sợi len của màu thứ hai này qua các chân mũi của sợi len màu thứ nhất cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc thứ hai và đâm vào chân móc thứ ba là nằm ở đây, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ quấn len quanh kim 2 vòng và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ tư của dòng thứ nhất, chân móc mà các bạn đã bỏ qua, và các bạn sẽ đâm vào chân móc này và móc lên cho mình một mũi kép đôi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình một mũi móc kép. Sau đó thì các bạn lại móc lên cho mình một mũi móc xích và các bạn sẽ bỏ qua cho mình một chân móc và đâm vào chân móc kế tiếp, móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ quấn len quanh kim 2 vòng và các bạn sẽ đâm vào chân mũi của phần viền, chân mũi mà các bạn đã bỏ qua ở dòng thứ nhất á. Và các bạn sẽ đâm vào và móc lên cho mình một mũi kép đôi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình một mũi móc kép.
Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ hai và còn lại 2 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ hai và còn lại 2 chân móc cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đổi màu len cho mình, và các bạn sẽ đổi sang màu len thứ hai. Và cụ thể cách đổi sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc thứ 70 và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 71, cũng chính là mũi móc xích thứ ba. Sau đó thì các bạn sẽ kéo len qua một lần như thế này. Sau đó thì thay vì các bạn dùng sợi len của màu thứ nhất và các bạn sẽ kéo qua một lần nữa thì các bạn sẽ thay thế bằng sợi len của màu thứ hai và các bạn sẽ kéo qua hai đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã đổi màu len xong rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng màu len thứ hai này và móc lên cho mình dòng thứ ba. Và để móc dòng thứ ba, đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại và các bạn sẽ tiếp tục dùng sợi len của màu thứ nhất này và các bạn sẽ lòng vào các chân mũi của màu thứ hai trong quá trình móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ quấn len quanh kim 2 vòng và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai của dòng thứ nhất, chân móc mà các bạn đã bỏ qua ở dòng thứ hai á, và các bạn sẽ kéo len qua móc lên cho mình một mũi kép đôi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp của dòng thứ hai và móc lên cho mình một mũi móc kép. Sau đó thì các bạn lại móc lên cho mình một mũi móc xích và bỏ qua cho mình một chân móc, đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình một mũi móc kép. Sau đó thì các bạn lại quấn len quanh kim 2 vòng và các bạn sẽ đâm vào chân móc mà các bạn đã bỏ qua ở dòng thứ hai là nằm ở đây và các bạn sẽ kéo len qua móc lên cho mình một mũi kép đôi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn cho đến hết dòng thứ ba. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba thì các bạn lại tiếp tục đổi màu len cho mình. Và bắt đầu từ dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba. Thì đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ móc màu thứ nhất, còn đối với dòng lẻ thì các bạn sẽ móc màu thứ hai. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 12. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 12 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 12 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân dưới của mặt thứ nhất. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại cho mình bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo len ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo móc nối này lại cho thật chặt. Thì với sợi len của màu thứ hai các bạn cũng sẽ cắt đi đoạn len bị thừa này cho mình. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân trên cho mặt thứ nhất. Thì để móc phần thân trên, trước hết đó là các bạn sẽ xoay ngược lại mặt phải của phần móc. Sau đó thì các bạn sẽ chia phần móc này ra làm hai phần. Thì phần phía bên tay phải của mình là phần thứ nhất và phía bên tay trái là phần thứ hai. Và tổng số chân mũi cho mỗi phần sẽ là giống nhau, là gồm có 35 chân mũi cho mỗi phần. Và cả hai phần đều có một chân mũi chung, đó là chân mũi thứ 36 là nằm ở đây. Thì ở đây mình đã dùng len các màu mình đánh dấu rồi. Thì sau khi mà các bạn đã chia xong rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên cho mình phần thứ nhất. Thì để móc phần thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ lấy màu len số 2 và các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ bỏ qua cho mình 5 chân móc đầu tiên của phần thứ nhất và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 6, cũng chính là phần lỗ. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân móc thứ 6 này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 13 của phần thứ nhất. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 6 này và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 7 và móc lên cho mình một mũi nửa kép. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 8 và móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 9 và móc lên cho mình một mũi móc kép nữa. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 10 của dòng thứ 11 là nằm ở đây và móc lên cho mình một mũi kép đôi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu làm lại các bước giống như là dòng thứ ba mình đã hướng dẫn.
và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 13 và còn lại 3 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 13 của phần thứ nhất và còn lại 3 chân móc cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc chính giữa trong tổng số 3 chân móc của dòng thứ 11 là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi kép đôi. Và bước tiếp theo đó là để tạo được phần cổ V cho chiếc áo thì các bạn sẽ tiếp tục giảm mũi ở phần viền nằm ở phía bên tay trái cho mình. Đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi và các bạn sẽ vừa giảm mũi và vừa đổi màu len cho mình luôn. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 35 này và kéo lên qua một lần. Tiếp tục đến chân móc thứ 36 cũng như vậy. Tiếp theo đó là các bạn sẽ sử dụng màu len thứ nhất và các bạn sẽ lấy mũi đầu tiên cho mình. Thì thay vì các bạn dùng màu len thứ hai này kéo lên qua 3 đầu len này cho mình thì các bạn sẽ thay thế bằng màu len thứ nhất. Thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua 3 đầu len này cho mình. Và như vậy là ở đây các bạn đã giảm mũi thành công và đổi màu len thành công rồi. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 14. Và ở dòng thứ 14 này các bạn lại tiếp tục giảm mũi cho mình bằng cách là móc lên cho mình 2 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng cái màu len thứ hai này và các bạn sẽ nẹp vào phần móc cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì khi mà các bạn đã móc lên cho mình 2 mũi móc xích, tức là các bạn đã giảm đi cho mình một chân mũi. Và tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ ba và móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ tư của dòng thứ 12 là nằm ở đây. Và các bạn sẽ kéo lên qua móc lên cho mình một mũi kép đôi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 5 và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 14 và còn lại 4 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 14 và còn lại 4 chân móc cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình 3 chân mũi và các bạn sẽ vừa giảm mũi và vừa đổi màu len cho mình. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ 27 là nằm ở đây. Sau đó thì kéo lên qua một lần, tiếp tục đến chân móc thứ 28 cũng như vậy. Và cuối cùng đó là chân móc thứ 29. Thì đối với chân móc thứ 30 các bạn sẽ bỏ qua và không móc. Và sau khi đã có 4 đầu len cùng kim như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng sợi len của màu thứ hai và kéo lên qua 4 đầu len này cho mình. Như vậy ở đây các bạn đã giảm mũi và đổi màu len thành công rồi. Và tổng số chân mũi hiện giờ các bạn đang có cho dòng thứ 14 là 26 chân mũi. Và tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 15. Và bắt đầu từ dòng thứ 15 này trở đi thì các bạn không cần phải giảm mũi bên phía phần nách nữa. Vì sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 14 thì các bạn đã tạo được phần nách rồi. Và cụ thể cách móc dòng thứ 15 sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai, móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ ba và móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Sau đó thì các bạn lại móc lên cho mình một mũi móc xích và bỏ qua cho mình chân móc thứ tư, đâm vào chân móc thứ 5 này và móc lên cho mình một mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ ba mình đã hướng dẫn. Và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 15 này và còn lại 2 chân móc cuối cùng thì các bạn sẽ bắt đầu giảm đi cho mình một chân móc. Và bắt đầu từ dòng thứ 15 này trở đi thì các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi nằm ở phía bên phần nách và các bạn chỉ giảm mũi ở bên phía phần cổ áo. Mỗi một dòng như vậy các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi và các bạn sẽ đổi màu len xen kẽ
qua các dòng và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 34 và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 34 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 34 rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 6 chân mũi và các bạn đã móc xong phần thứ nhất. Và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo móc nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ xoay lại mặt phải của phần móc và tiếp tục móc lên cho mình phần thứ hai. Và cách móc phần thứ hai cũng sẽ tương tự giống như là phần thứ nhất mình đã hướng dẫn, và nó chỉ khác ở một chỗ là vị trí giảm mũi nó sẽ ngược lại so với lại phần thứ nhất. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ hai nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần thứ hai rồi thì các bạn đã móc xong mặt thứ nhất. Tiếp tục đó là các bạn sẽ chuyển qua móc mặt thứ hai cho mình. Thì ở mặt thứ hai này với phần viền và phần thân dưới thì các bạn cũng sẽ móc tương tự giống như là mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn. Sau đó thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân trên cho mình. Thì ở phần thân trên này các bạn sẽ giảm mũi cho hai bên phần nách, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là dòng thứ 13 và dòng thứ 14 của mặt thứ nhất mình đã hướng dẫn. Nó chỉ khác ở một chỗ là các bạn sẽ không chia làm hai phần mà các bạn sẽ móc liền một mạch như thế này luôn. Và sau khi mà các bạn móc xong dòng thứ 14 thì tổng số chân mũi mà các bạn sẽ có là 55 chân mũi, và các bạn sẽ móc giữ nguyên số chân mũi này cho đến hết dòng thứ 31 là nằm ở đây. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 31 rồi thì các bạn sẽ tạo phần cổ áo cho mặt thứ hai này. Và để tạo được phần cổ áo thì trước hết đó là các bạn cần phải chia phần móc này ra làm 3 phần. Thì tính từ tay phải của mình tính qua là phần A, tiếp tục là phần B và cuối cùng là phần C. Thì phần A và phần C có tổng số chân mũi là giống nhau, là gồm có 12 chân mũi cho mỗi phần. Và phần B có tổng số chân mũi là 31 chân mũi. Thì ở đây các bạn chỉ móc phần A và phần C thôi, và các bạn sẽ trừ lại cho mình phần B. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần A trước nha. Thì để móc được phần A, trước hết đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình tổng cộng là 4 mũi móc xích, 1, 2, 3 và 4. Sau đó thì các bạn sẽ tiếp tục xoay ngược phần móc lại cho mình. Và các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc thứ hai, đâm vào chân móc thứ ba này, móc lên cho mình một mũi móc kép. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ tư của dòng thứ 30 và móc lên cho mình một mũi kép đôi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như mình đã hướng dẫn giống như là dòng thứ hai, và các bạn sẽ lặp lại cho đến khi nào mà các bạn móc dòng thứ 32 này và còn lại 3 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 32 của phần A và còn lại 3 chân móc cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi, và ở đây các bạn sẽ vừa giảm mũi và vừa đổ vào len cho mình. Và cụ thể cách làm sẽ là như sau. Và như vậy là các bạn đã giảm mũi và đổi màu len xong rồi, và các bạn đã móc xong dòng thứ 32, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có cho dòng thứ 32 là 10 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 33. Thì ở phần rìa nằm ở phía bên tay trái của dòng thứ 33 này, các bạn lại tiếp tục giảm đi cho mình 2 chân mũi, và cụ thể cách giảm mũi sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã giảm mũi xong rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào các chân mũi còn lại và móc tương tự giống như là dòng thứ 3 mình đã hướng dẫn. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết dòng thứ 33. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 33 rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 8 chân mũi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 34. Thì để móc dòng thứ 34 đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích. Sau đó thì xoay ngược phần móc lại và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ hai và móc lên cho mình
một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình mũi móc kép tiếp theo. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ tư của dòng thứ 32 và móc lên cho mình một mũi kép đôi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và móc lên cho mình một mũi móc kép. Và sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 34 và còn lại 3 chân móc cuối cùng như thế này rồi, thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi cho mình 2 chân mũi. Sau khi mà các bạn đã giảm mũi xong rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ 34 và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có cho dòng thứ 34 là 6 chân mũi. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 34 thì các bạn đã móc xong phần A, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng kéo và cắt đi phần sợi len thừa của màu thứ hai là nằm ở đây. Tiếp theo đó là các bạn sẽ nối phần A với lại phần thứ nhất của mặt thứ nhất cho mình, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ chồng hai mặt lên nhau như thế này. Sau đó thì các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi đầu tiên của phần A và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của phần thứ nhất. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên của phần A qua chân mũi đầu tiên của phần thứ nhất này và móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của phần thứ nhất và chân mũi đầu tiên của phần A, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đến chân móc thứ hai các bạn cũng sẽ móc tương tự như vậy cho mình. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của phần A và phần thứ nhất và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn. Và sau khi mà các bạn đã nối xong phần thứ nhất và phần A lại với nhau rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết lên lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Và tiếp tục đó là các bạn sẽ móc phần C tương tự giống như là phần A mình đã hướng dẫn. Nó chỉ khác ở một chỗ là các bạn sẽ giảm mũi ở bên phía ngược lại so với lại phần A. Thì ví dụ ở phần A mình giảm mũi ở bên phía bên trái thì phần C này các bạn sẽ giảm mũi ở bên phía bên phải cho mình. Và sau khi mà các bạn đã móc xong phần C rồi thì các bạn sẽ nối phần C với lại phần thứ hai của mặt thứ nhất cho mình. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần C với lại phần thứ hai nha. Thì sau khi mà các bạn đã nối xong phần vai áo còn lại rồi thì các bạn sẽ chuyển qua bước tiếp theo, đó là các bạn sẽ nối hai phần rìa nằm ở hai bên của chiếc áo. Đó là các bạn sẽ nối từ dòng thứ 12 cho đến dòng thứ nhất của phần thân dưới của chiếc áo. Và đầu tiên là mình sẽ hướng dẫn các bạn nối phần rìa nằm ở phía bên tay trái trước nha. Thì để nối phần rìa nằm ở phía bên tay trái này, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ 12 nằm ở mặt thứ nhất và chân mũi đầu tiên của dòng thứ 12 nằm ở mặt thứ hai. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua hai chân mũi này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm vào hai chân mũi này và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Thì để nhận biết được là các bạn sẽ đâm vào chân mũi nào thì các bạn sẽ dựa vào cấu tạo mũi mà các bạn đã móc lên phần thân áo. Đó là các bạn đã móc lên bằng cái mũi móc kép. Thì một chân mũi các bạn sẽ đâm vào phần đầu của mũi móc kép, và chân mũi kế tiếp thì các bạn sẽ đâm vào phần giữa của mũi móc kép và móc lên cho mình mũi móc đơn tiếp theo. Tiếp tục đến chân móc kế tiếp là nằm ở phần đầu của mũi móc kép. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn. Đó là các bạn sẽ đâm vào các chân mũi của mặt thứ nhất và mặt thứ hai và móc lên cho mình các mũi móc đơn cho đến
chân mũi cuối cùng của dòng thứ nhất. Thì mặt bên trên các bạn đâm vào chân móc thứ bao nhiêu thì mặt bên dưới các bạn cũng sẽ đâm vào chân móc tương ứng nha. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay trái của mình nha. Sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay trái rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liền lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mối nối này lại cho thật chặt. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ nối phần rì nằm ở phía bên tay phải cho mình, và cách nối cũng sẽ tương tự giống như là phần rì nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì nằm ở phía bên tay phải nha. Thì sau khi mà các bạn đã nối xong phần rì còn lại rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ lộn lại mặt phải của chiếc áo, và các bạn sẽ bước vào bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ móc hai phần viền cho hai bên phần nách của chiếc áo cho mình. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần viền cho phần nách phía bên tay trái trước nha. Thì để móc phần viền cho phần nách phía bên tay trái, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi mũi đầu tiên và các bạn sẽ đâm kim móc vào điểm giao nhau giữa chân mũi đầu tiên của mặt thứ hai và chân mũi cuối cùng của mặt thứ nhất, nằm ở dòng thứ 12 là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua điểm giao nhau này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bắt đầu móc lên phần viền, và để móc lên phần viền trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 6 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã móc lên đủ cho mình 6 mũi móc xích rồi thì các bạn sẽ bắt đầu móc lên cho mình dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ bỏ qua chân móc đầu tiên và đâm vào 6 chân móc còn lại, móc liên tục cho mình 6 mũi móc đơn trên 6 chân móc. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất của phần viền áo rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc thứ hai của phần thứ hai, và các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ ba này, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai của phần viền. Để móc dòng thứ hai, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào chân móc thứ tư này và móc lên cho mình một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại và các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên của sợi len nằm ở phía bên dưới này, kéo len qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đến chân móc thứ hai cũng như vậy, và chân móc thứ ba cũng như vậy. Tiếp theo đó là đến chân móc thứ tư, thứ năm và cuối cùng là thứ 6. Như vậy là các bạn đã móc xong phần viền cho dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ ba. Để móc dòng thứ ba, đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân móc của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn cho đến hết dòng thứ ba. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba của phần viền rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua cho mình chân móc thứ 5 của mặt thứ hai, tiếp tục đâm vào chân móc kế tiếp, kéo lên qua và móc cho mình một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ tư bằng cách là đâm vào chân móc tiếp theo và móc lên cho mình một mũi dời kế tiếp. Sau đó thì móc lên một mũi móc xích và xoay ngược phần móc lại. Tiếp tục đâm vào 6 chân móc của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc liên tục cho mình 6 mũi móc đơn trên 6 chân móc. Và bắt đầu từ dòng thứ tư này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại các bước xen kẽ của dòng thứ hai và dòng thứ ba như mình đã hướng dẫn. Thì đối với dòng lẻ thì các bạn sẽ móc 2 chân móc tương đương với lại một dòng, còn đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ móc một chân móc tương đương với lại một dòng, và các bạn cứ lặp lại các bước xen kẽ như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ 14 là nằm ở đây. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ 14 nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ 14 rồi thì tổng số dòng mà các bạn đã móc lên cho phần viền là 5. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 6, và bắt đầu từ dòng thứ 6 này trở đi thì các bạn sẽ móc mỗi một chân mũi tương đương với lại là một dòng của phần viền, và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ 15 nằm ở mặt thứ nhất là nằm ở đây.
và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên của dòng thứ 14 nằm ở mặt thứ nhất thì các bạn sẽ làm lại các bước tương tự giống như là chân mũi đầu tiên của mặt thứ hai cho đến hết chân mũi cuối cùng của dòng thứ 14 nằm ở mặt thứ hai, và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng nằm ở mặt thứ nhất nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng của mặt thứ nhất rồi thì tổng số dòng mà các bạn đã móc lên cho phần viền là 90 dòng, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ nối các chân mũi của dòng thứ 90 với lại các chân mũi của dòng thứ nhất cho mình, và cách nối sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ chồng hai dòng này lên nhau như thế này, và hai mặt phải sẽ hướng vào bên trong, còn hai mặt trái thì sẽ hướng ra bên ngoài như thế này. Tiếp theo đó là các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi đầu tiên của dòng thứ 90 và các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo chân mũi đầu tiên của dòng thứ 90 qua chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất như thế này. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân mũi đầu tiên của dòng thứ nhất và chân mũi đầu tiên của dòng thứ 90, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp tục đến chân móc thứ hai, các bạn cũng sẽ móc tương tự như vậy cho mình. Thì ở dòng thứ nhất các bạn đâm vào chân mũi thứ bao nhiêu thì ở dòng thứ 90 các bạn cũng sẽ đâm vào chân mũi tương ứng cho mình nha. Sau khi mà các bạn đã nối xong dòng thứ nhất với lại dòng thứ 90 rồi thì tổng số mũi móc đơn mà các bạn đã móc lên là 6 mũi móc đơn, và bước tiếp theo đó là các bạn sẽ kết liên lại bằng cách là móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ kéo đi ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thừa này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo nối này lại cho mình. Và như vậy là các bạn đã móc xong phần viền nách nằm ở phía bên tay trái rồi. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc phần viền nách nằm ở phía bên tay phải cho mình, và cách móc cũng sẽ tương tự giống như là phần viền nách nằm ở phía bên tay trái mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền nách nằm ở phía bên tay phải. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền nách còn lại rồi thì các bạn sẽ bước vào bước tiếp theo, đó là các bạn sẽ móc phần viền cổ áo cho mình. Thì để móc phần viền cổ áo, trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ lấy kim móc ra khỏi chân mũi đầu tiên này và các bạn sẽ đâm vào chân mũi thứ 36. Chân mũi nằm ở chính giữa của phần thứ nhất và phần thứ hai là nằm ở đây. Sau đó thì các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 36 này cho mình, và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất của phần viền cổ áo. Để móc dòng thứ nhất, đầu tiên đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích. Sau đó thì đâm vào chân móc đầu tiên này, kéo lên qua và móc lên cho mình một mũi móc đơn. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ hai của phần viền bằng cách là các bạn sẽ đâm vào chân móc kế tiếp và kéo lên qua móc cho mình một mũi dời. Tiếp theo đó là các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích và xoay ngược phần móc lại. Sau đó thì các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên của dòng thứ nhất nằm ở phần viền này, và các bạn sẽ đâm vào chân móc đầu tiên của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc liên tục cho mình 2 mũi móc đơn cùng một chân. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước như nãy giờ mình đã hướng dẫn, đó là mỗi một dòng các bạn sẽ tăng lên cho mình một chân mũi, và các bạn sẽ tăng cho đến hết dòng thứ 6 thì các bạn sẽ dừng lại cho mình.
Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 6 rồi thì các bạn đã tăng mũi xong cho phần viền của áo. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên cho mình dòng thứ 7. Thì bắt đầu từ dòng thứ 7 này trở đi thì các bạn sẽ không tăng mũi nữa mà các bạn móc và giữ nguyên tổng số chân mũi cho mình là 6, và các bạn sẽ đâm vào mỗi một chân mũi của sợi len nằm ở phía bên dưới và móc lên cho mình mỗi một mũi móc đơn. Và các bạn cứ lặp lại các bước như vậy cho đến hết một vòng của phần của áo. Và các bạn sẽ móc cho đến khi nào mà phần của áo này còn lại 4 chân móc cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Thì sau khi mà các bạn đã móc phần móc và còn lại 4 chân móc cuối cùng như đây rồi thì các bạn đã móc đến hết dòng thứ 128 của phần viền, và bắt đầu từ dòng thứ 129 trở đi là gồm có 5 dòng cuối cùng, thì mỗi một dòng các bạn sẽ giảm đi cho mình một chân mũi, và cụ thể cách giảm mũi sẽ là như sau. Thì sau khi mà các bạn đã móc đến hết dòng thứ 133 rồi thì các bạn đã móc xong phần viền của áo, và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có cho phần viền là một chân mũi. Và bước tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ nối phần viền từ dòng thứ nhất đến dòng thứ 6 với lại dòng thứ 133 đến dòng thứ 128 cho mình, và cụ thể cách nối sẽ là như sau. Thì sau khi mà các bạn đã móc xong phần viền của áo rồi thì các bạn sẽ bước vào bước cuối cùng, đó là các bạn sẽ dùng kim khâu và khâu lại những đoạn len bị thừa vào bên trong của chiếc áo. Thì các bạn đã hoàn thành xong một chiếc áo ghi lê với họa tiết sọc caro xương rồng như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công với lại sản phẩm của các bạn làm ra nha. Và nếu các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại comment ở phía bên dưới, mình sẽ cố gắng trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Và nếu thấy video của mình hữu ích thì các bạn hãy nhấn like, và nếu đây là lần đầu tiên các bạn ghé đến kênh của mình thì đừng quên hãy nhấn nút subscribe hoặc là nút đăng ký để đón xem được những video về hướng dẫn móc len mới nhất từ kênh của mình nha. Ok, chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.